75 á, thì cũng không có đam mê, nhưng mà năm 75 mà ông anh ông đi bộ đội về đó, Dạ. ông học ở đâu à? Hồi cũng ở chung ông đi chiến khu đó, rồi ông học đâu được có mấy câu vọng cổ. Rồi khi năm 75 mà năm giải phóng đó, thì ông mới về về mà ông vác cái đờn về nữa, mà cái đờn nó te thua hết à. Dạ. Thì về thì cứ tối ngày ảnh chỉ có hai câu vọng cổ nữa, rồi ảnh đờn tới đờn lui. Thì mình thấy lúc đó cũng còn nhỏ, cũng 12 13 tuổi gì đó, mấy là cứ tối ngày cứ nghe nhiều đó, nghe riết rồi tự thuộc. Rồi có bữa buồn buồn quá cái lấy ra, cũng tại mình nghe riết Dạ. rồi cái tự mình mình nghe riết rồi cái chữ đờn nó vậy vậy, cái mò bấm Dạ. bấm cái nó ra ra được, bắt đầu cái ghiền luôn Dạ. đó. Cứ một bữa làm chút chút vậy, làm riết hết hai câu luôn Dạ. đó. Mà khi học hết hai câu đó rồi thì bắt đầu cái cây đờn nó tan nát Dạ. đó. Mà chung Dạ. sớm thì có ông anh, thì nói chung ảnh có cây đờn, mà điều nói chung mỗi lần ví dụ ảnh có bạn bè của ảnh tới thì ảnh mới đem ra, Dạ. thì có thể nghe mà bạn bè ảnh tới ảnh đờn ca thì mình chạy qua mình nghe đã. Lát chủ yếu là khi mà khách về rồi đó, cái mình ôm cái đờn cái mình giật lại, mình bấm Dạ. giật lại vậy đó. Dạ. Ngày xưa là quê mình ở đâu? Thì ở Long An, Dạ. gốc Long An. Dạ. Ủa rồi cái tiếng đàn ngày xưa là của mình, là mình có thích tiếng đàn của dân cầm hay là nhạc sĩ nào hay không? Thì theo cái thời mình á, thì cứ nghe nó văn dĩ, Dạ. nó văn dĩ thì rồi cứ tối ngày nó cứ ghiền quá, nhiều Dạ. khi ghiền quá rồi cứ sáng á, thì tranh thủ ra ruộng làm cỏ sớm, làm cỏ lúa ha, làm Dạ. cỏ sớm khoảng canh khoảng chừng 11 10 giờ mấy 11 giờ cái chạy về là ôm cái là vô đó, bắt đầu bắt mấy cái đài Tiền Giang Bến Tre, là Dạ. mấy cái lúc trưa trưa thì ưa có ca hát khắp nơi này kia đó ha, Dạ, nghe dạ. tới 1 giờ rưỡi luôn, nghe tới mà đài thành phố mình luôn đó. Dạ. Đó, nghe hết cứ nghe mà cứ hãy lọt ra chữ đờn nào cái là mình nhái theo liền, Dạ. lượm liền lượm rồi bắt đầu cứ rồi cứ không không có cái đờn tập, cứ lâu lâu bắt đầu cái là ông anh đó thì cứ chạy lại ông vợ chút vậy đó, Dạ. đến nỗi mà chiều mà mình đi cắm câu xong rồi bắt đầu cái về nằm nằm ở trên võng mà ghiền quá chịu không nổi, bắt đầu mới lấy cái cưa mới cưa cái vạt giường đó, nên cái vạt giường ở đó là nó cũng 8 thân vậy, cưa cái vạt giường ra bắt đầu đóng 5 cái đinh đầu này, đóng 5 cái đinh đầu kia, lấy dây nhợ câu cá mình đó, Dạ. mình bắt đầu mới căng kéo căng ra làm 5 cọng, rồi bắt đầu lấy cái nắp chao đó làm cái Dạ kiếm dạ đờn, dạ. cắt cái nắp chao rồi nằm ở võng để trên mình vậy đó, mà vừa bấm mà vừa đờn vậy thôi chứ đặng cho nó đỡ ghiền. Dạ. Ừ, có một cái đờn mà nó, rồi ông già nó thôi để mùa lúa năm nay mà trúng cho dạ lúa để mua đờn, mà ơi mà cái, chừng gặt lúa thì lúa thất quá rồi, thôi mình rồi cũng không có mua được. Rồi sau thằng bạn nó mới ông anh nó mới mua cho nó cái cây đờn đó. Thì mới là đờn cái ké nó, Dạ. ké đó là một thời gian bắt đầu tới mà khoảng 19 20 tuổi đó, bắt đầu mới lên đây tại bà chị, có bà chị thứ hai chị cũng ở trên đây, mới lên mới theo ông anh rể mới đi học cái bên cơ khí làm lưỡi lưỡi cưa cưa Dạ. gỗ gỗ xúc đó. Dạ. Đó mấy là nhưng mà là nó cũng không bỏ nghề, lên đây rồi thì cứ sáng đi học về chiều thì về về thì bắt đầu cũng cái mấy ông chung sớm nè, mấy ông biết Dạ. mình biết đờn đờn rồi mấy ông mới cũng mời rủ đi đó, rồi cũng đờn ca sáng đêm đó.
rồi một thời gian sau tới năm học hình như là 3 năm mới ra nghề bắt đầu cũng còn vẫn là còn chơi nhưng mà ít lợi rồi. Rồi tới năm năm 84 85 thì nó mới là cưới vợ đó. Cưới vợ là bắt đầu phải là bỏ luôn. Bỏ tới 19 năm luôn đó, bỏ là tới mà năm 2000 là bắt đầu là mới chơi lại đó. Chơi lại tới nay. Thầy có dạy những đệ tử nào mà hát hò hay là đàn nào mà thành danh không? Thì nói chung là giờ là dạy rất là nhiều lắm. Đệ tử thì nói chung giờ là ra là chủ yếu tụi nó kiếm sống thôi. Chứ còn rồi về nhiều khi các đa số là dân ở tỉnh là lên đây học. Thì cũng mấy trăm mà đệ tử cũng đông lắm. Thì một số là giờ đã nó làm được thì nó ra nó đi bên nhạc lễ rồi đi show đi xiếc thôi chứ còn không. Còn một số thì cũng về tỉnh thì cũng tham gia các câu lạc bộ xã huyện tỉnh gì đó. Thì mình ngoài dạy hát là mình có câu lạc bộ ha, là có đoàn gì không thầy? Thì đây là năm năm 2001 mới thành lập câu lạc bộ của xã. Xã này là xã An Phố Tây đó. Là thành lập câu lạc bộ đàn ca tài tử của xã. Tới năm 2002 là mới có cái quyết định chính thức luôn, chính thức là thành lập câu lạc bộ đàn ca tài tử của xã An Phố Tây. Tới năm 2005 thì tham gia của Trung tâm Văn hóa huyện Bình Chánh, câu lạc bộ đàn ca tài tử của huyện Bình Chánh, lúc đó là thầy là phó chủ nhiệm câu lạc bộ đàn ca tài tử của huyện Bình Chánh mình cho tới giờ. Thầy ngoài cái đàn guitar phím lõm này thầy có đàn thêm cái đàn gì nữa không? Thì nói chung mấy năm trước năm hồi năm 2005 đồ này kia thì năm 2008 thì thầy có qua làm ọt nữa, tại vì lúc đó là cái thời mà là năm 2001 2002 là bắt đầu là đi đờn quán đó. Rồi nói mấy quán khác với nhau đó, tối đi đờn quán đó. Rồi cũng mấy em mấy anh mà người ta làm một đó, người ta cũng chỉ cho mình sơ. Bắt đầu tới năm 2008 thì mới ra nghề đàn ọt luôn. Lúc đó là đi đi gọi là show đó, là làm hai tay. Làm ọt rồi rồi nó cũng kéo hạ quy di đồ cũng được. Hạ quy di rồi đàn sến. Nhưng mà cái chính mình là guitar. Thank you.
Chỉ mong sao có được người chi tiêu.
lòng ai biết cỡ cùng câu. Nhiều giấc thanh năm qua đêm trời khuya.
bỏ quân son, bỏ nhân giai chính diện, chỉ biết cảm ơn người nhạc sĩ đa tài. Đã giúp cho em thể hiện một câu đào, tôi sẽ chiều em xa rời sân khấu đèn em, trở lại đời thường em sẽ sống cô đơn. Thương một kiếp người đã nặng nợ cầm ca, bất cứ màng nhung là nỗi cô đơn của kiếp con tầm. Đời đã cho em cái nghề ca, chỉ để giải sầu cho những khách mùa vui. Nếu em là kiều nguyệt nga trên sân khấu dưới ánh đèn màu rực rỡ, thì anh có là lục vân tiên để cứu lấy một tiểu thơ ta yêu chân mềm. Việc thảo câu chốn rừng xanh gây quả cho dân lành, hãy anh chỉ bỏ ra vài đồng tiền bé nhỏ để xem giờ tuồng của đào kép trong đêm. Em có biết rằng sao bức màn nhung là nỗi cô đơn, là kiếp sống của cô đào với cái nghề ca hát từng đêm, chỉ để dài quay cho vui lòng khán giả. Cũng ghép thật nhiều khi là tàu thì hay thử phi, người ta thấy em cười em khóc trong giờ cài lương, nhưng họ đâu biết em đang khóc thầm cho số kiếp. Bởi trong trâu trong lộn dây tiêu, con đi hát bội mẹ liều con hư. Thank you.
phong kiến bao đời khó có thể đổi thay. Từ trong tiềm thức đã ăn sâu vào nếp nghề. Nếu anh có thương em thì hãy thương cho trót, bởi kiếp con tầm thì phải trả nợ dâu. Nhưng em cũng là một cô gái nhà quê, cũng khao khát tình yêu, cũng được một lần sống trong hạnh phúc. Những ao ước đó dường như xa lạ, khi mất mạng nhung đã khép lại từ lâu rồi. Nếu anh có thương em cho một đời làm thân nghệ sĩ, thì hãy thương thật nhiều bằng cả trái tim anh. Đừng để tuổi xuân đi qua em không còn chờ đợi, chờ đợi ánh đèn màu của sân khấu về quê. Cháu thương anh từ ngày anh còn mang cái tên thank you.
buổi hành quân chiều tiễn đưa năm. Người lính văn công bồi hồi như chợt thấy sắc tím bằng lăng duyên dáng dậy. Anh tâm mãi sao khi anh
Mẹ đứng bên hiên khi
mẹ nắm tay con nghẹn ngào không nói nước mắt lưng chồng ràng rủa giữa làng mi. Mảnh thân gầy qua chi tháo thô sơ mẹ run run bước đến bên thềm. Mẹ vừa gọi hai tiếng con ơi, nước mắt già nua tuôn dòng đượm chai. Con ơi, con phải nơi chốn xa xôi, con về thăm mẹ hay trong giấc chim bao mẹ gặp lại con mình. Suốt 20 năm con dính dạng xa hình, mẹ thương con một mình nơi xứ lạ, con gái lạc loài nơi đất khách xa xôi. Ở quê nhà mẹ buồn lắm con ơi, đêm không ngủ nghe gió lùa qua kè đắng, trong khi con ở nơi quê người xứ lạ, đang sống quay cuồng với các bụi phồn hoa. Chị Long nào chim đa đa đầu nhanh đa đa, chồng gần không lấy lại lấy chồng xa, mai sao cha yêu mẹ già, chim con đôi đùa chứ chim con đôi đùa bộ kỳ trai dân. Mẹ đếm thời gian quá mấy mùa mai nở, trong tính con sao chẳng thấy con về. Quanh què ngày đêm chỉ có một thân già, mẹ rơi nước mắt cái thành nắm đột cuộc, thay chiếc áo quá cà con mặc ngày xưa. Chốn quê nhà tầng tàu sớm trưa, con trẻ đang làm thân lữ tư, loài chim nọ còn thương tình nhớ tổ, sao kẻ ly hương không nhớ cội thương nguồn. Chạy đến tiếng chuông chùa bóng vang vọng đến ngân nga, mưa lất phất nhạc nhòa thôn xóm dân. Năm tháng trôi qua một mình nơi đất khách, 20 năm trời tôi mới trở lại quê bỏ mẹ già một nắng hai sương thương.
còn thương cành nhớ tổ, sao kẻ ly hương không nhớ cội thương nguồn. Thắp nén hương làm lễ tổ tiên, con bước đến quỳ bên gối mẹ. Để mai đây khi lìa xa xứ xứ, vẫn nhớ bóng hình người mẹ ở quê. Khuya chỉ có ma con mình. Ra chết bay bay theo cơn gió lạnh lùng, ma cổ tôi nhìn về chiến anh đang chập chờn. Hôm nay sắp sửa vào đông, tôi đứng cạnh má tôi trong đêm tôi lạnh lùng. Khi nhìn thấy mẹ mình nước mắt ngưng ngưng, do lúc đêm tàn trên đường mẹ cô dân. Tôi nhớ mỗi lần cùng má diễn dở lá sầu riêng, lớp má tôi từ dưới quê lên thành phố thăm con và cháu ngoại thì bị chủ nhà xua đuổi. Con bảo rằng bị mất mấy lít dầu, má bước tôi nắm lấy tay tôi rồi nói: kể từ nay má không có lên đi nữa, ai đèo ấm nhưng sẽ cách biệt tôi đâu. Con ơi, vợ lá sầu riêng sao thương nhớ lạ lùng, đó rồi đêm đêm dưới ánh đèn sân khấu. Ngày xưa gì không mà
giờ đây đang mơ màng trong giấc đẹp, chỉ còn ma với con đang thơ thẩn trên đường. Má chỉ ước mong sau ngày má ra đi sẽ có cô gái sống cạnh bên má suốt cuộc đời sống. Về khi ruột gan đồi đoạn, khi nghe tiếng gà chưa gáy như lẻ bàn xa đàn. Từng bước bơ vơ qua ngõ vắng đầu làng, thôi thương quá con sông bên nước, những buổi trưa chiều tắm lội suốt bao năm. Khế hội mận dừa cành lá vẫn tươi xanh, bóng mát dây quanh gió thoảng rì rào. Cánh dân quê mình ôi tươi đẹp làm sao, những nước mẹ đào vẫn ngọt ngào trong giấc. Vào mùa nước nổi trốn chiếc xuồng trôi, mẹ dẫn con đi dẫn câu bắt cá. Những trận mưa thu suốt đêm tầm tã bên ngọn đèn dầu, chỉ có mẹ và con. Lửa hồng sưởi ấm mẫu thân, mừng là mẹ vẫn đợi chờ ngày con trở lại. Nhưng mẹ ơi, thời gian không thể kéo dài mãi tuổi thọ, quy luật tàn dần của kiếp thế nhân. Lời thơ buồn của điều dân hòa cùng tiếng đàn bầu vang lên nghe nào nụ.
ruột. Con đi mẹ đợi mẹ chờ, ngày về giờ còn gần ơi cho đời. Mai con trở về nơi bên nhà xưa, mẹ ơi mẹ hãy sống với con thêm nhiều xuân nữa. Quê hương mình không còn binh lửa, mòn mỏi đợi chờ không còn nữa mẹ. Để nốt từng hạt sương đêm long lanh rồi quang thêm. Mà dễ
thương vô cùng. Hai tiếng Cà Mau sao nghe thân thiết quá, tôi nhặt lá tràm rơi trên đường về xóm nhỏ, lòng bâng khuâng khi trở lại quê nhà. Ngồi đợi đò ngang dưới bóng cõi đã già, mong mỏi về thăm xóm làng quen thuộc, nên chẳng ai gì gió bụi đường xa. Vừa tới đầu làng đã nghe sao xa tiếng gà trưa, về đến năm căn sao nhận trận mưa chiều. Mặt nước sông đầy con sông bùa lao sao, xóm lưới gành hào vương cao làng khói trắng. Suối mái chèo sông ông đốc, đêm trắng kịp tới chờ Cà Mau. Xuồng ghé ngày đêm không ngớt, người Cà Mau mà về thương vô cùng. Đêm ngủ đầm với năm đời trời mau sáng, giữa lúc cánh khuya nghe gió quyện hương tràm. Nhìn cánh cò bay lần khuất giữa mây ngàn, trên chiếc thuyền con từ từ cập bến, với hình ảnh diệu hiền của cô gái Cà Mau. Trận gió thu về cho cây lá lao sao, cô gái nhỏ về người xinh đẹp quá. Cánh gạo quằn dây ngược đường lên dốc na, đôi má ửng hồng dần nở nụ cười duyên. Về cái nước đầm dơi nghe ai ru câu ơ, thương em đừng để duyên lỡ thời, tội nghiệp về nghe sắt xe con tìm tôi. Chừng nào về năm căn nhớ nhau qua lại cũng gần, một lần về U Minh nghe muối xe nhớ rừng Cà Mau. Bên nắm trà sen trước dòng kinh có bông tràm điểm trăng, nghe tiếng mũi gió ve tôi bỗng nhớ đến người em gái nhỏ. Đêm Cà Mau gió quyện khói sương rừng, dần dần đâu đây vọng lại tiếng tơ lòng. Những lời ca cổ như lời thương tiếng như, mà những cung bậc bông trầm là nghĩa nặng tình sâu. Từ ải Nam Quan đến đất mũi Cà Mau, có hình ảnh đẹp giữa vùng trời tổ quốc.
con đường thiên ly vô nghìn trùng xa cách, tôi vẫn đến thăm em trên mảnh đất hiền hòa. Mai một Cà Mau em lớn, tuy Úc mà xưa còn đẹp hơn. Cà Mau đường đi không khó, mà chỉ khó có sông vắng đò. Em đứng mình ơn một phương, duyên giác mời cách là ngàn phương. Cà Mau mặc thêm máu mới, về Cà Mau là thấy thương em liền. Cái nước năm căn bây giờ sung túc quá, phố xa ô mình cục rực trâu tưng bừng. Em lớn khôn rồi, em thêm đẹp thêm xinh, khi cầm tay lấy một mình trên sông nước. Tóc em nhuộm nắng thu vàng, vang phất hương tràm bên ghe chiếu Cà Mau. Lan, em hãy khóc nữa đi Lan, nếu những giọt nước mắt em rơi làm vơi đi một phần nào buồn tôi, nếu những dòng lệ kia có bôi xóa được kỷ niệm của thời quá, nếu bao em cố quên đi thì thật là đau khổ cho tôi. Còn nếu em còn nhớ là cả đời em vương khổ lụy. Nhưng thôi Lan ơi, em hãy quên đi chứ nhớ làm chi con người phản bội. Bao nhiêu tiếng yêu thương còn ngậm gian trong gió, ơn nghĩa nặng quằn dài mà đã dội giông tình. Lan ơi, anh không biết nói làm sao cho em hiểu được lòng mình, trong khi đối với em anh là con người bạc nghĩa, đối với bác Tú bên nhà anh là một kẻ giông ăn. Hạt cơm ăn cơm nghĩa còn dính ở kẻ răng, tiếng nói lời thương còn vương trong hơi thở. Trời ơi, tôi là một kẻ ngu si khờ dại đã làm tan nát lòng tôi, gây khổ lý cho bao người. Tôi nè, tôi mới ngu chứ người ta đâu có ngu có dại. Người ta ngu sao người ta biết kiếm vợ giàu vợ dôi, biết chọn cho mình một tương lai sáng sủa tốt tươi. Còn tôi coi như cuộc đời đã gửi trao nên cả ngày thui thủi chịu lo chuyện nhà sáng gánh hàng ra chờ, mà mắt không dám nhìn một chàng trai, tai không dám nghe một lời nói ngọt ngào. Ở bên nhà lo cho cha tách nước, chiều qua bên đây hầu mẹ miếng trầu. Ngày ngày bấm đốt ngón tay tính từng giờ chờ đợi, mong buổi nắng hè sợ lúc mưa thôi. Nhưng từ nay thì hết sợ lá bàn rơi, thôi mong con ve sầu trên cành mía cao giống hai.
về nữa đâu mà tôi chờ, tôi đợi mà ra bến mong rồi hơn dần con đò. Lan à, những lời em nói như kim châm mũi xa, em có biết rằng tôi đau khổ đến mức nào không? Bác tú bên nhà cũng hiểu mà tha thứ cho tôi cũng xin em đừng buồn đừng giận nữa. Không, tôi đâu có giận hờn, có trách móc ai đâu. Còn không bao nhiêu ngày nữa là đến buổi đón dân. Có em vợ rồi nên cứ xử tử tế với người ta, vì người con gái một lần gian dở là cả đời sầu khổ. Không biết tới bữa đó tôi có qua được bên này để phụ giúp một tay, hay tôi ở bên nhà một mình tôi khóc. Khóc mừng cho người ta trăm năm hạnh phúc, khóc cho tôi sao duyên phận bẻ bàng. Nước đã theo dòng ra biển đông bát ngát, mà đám lục bình còn trôi dạt lông đông. Đâu ai đem con sao sang sông, mà sao sao cũng số lòng bay. Mình không quen mà ngồi bên nhau, trời mang nhiều trở chiêu chi, người chưa hề biết quen gì, sao ngồi gần như tình nhân si. Em xuống xe Lam đi vào hẻm sâu, anh dồi theo sau ngõ hồn xuyên xa. Mình gặp gỡ thăm hỏi đôi câu dụng về bỡ ngỡ, rồi từ lạ nên quen xa cách quá thâm tình. Không hẹn hò chi mà gặp gỡ nhau, ngày hai lượt đi về có lẽ duyên trời sống rồi cho chúng mình hai đứa quen nhau. Chứ không phải tại anh hổ ý nên tôi đợi chuyến xe nào có em để cùng đi. Chứ còn em khi nào xe đến bến mà chưa kịp thấy anh, dội ngơ ngác tìm quanh buồn dương ánh mắt. Còn e ngại chưa một lời thương mến trao nhau. Anh nhớ
có lần anh bước dội theo em, và cũng từ đó mình yêu nhau thâm thiết. Cũng từ đó em ở ngày đêm nhất, hai đứa mình cùng một chiếc xe hoa. Trên chuyến xe lam đông người chiều nay, nghe nhiều bơ vơ nói niềm chua cay. Còn đâu một chuyến xe lam ngày nào mong ước vô vàng, bao kỷ niệm giờ mình riêng mang. Tàn theo giấc mộng, giờ chỉ mình em một bóng hiu quạnh cô đơn trên chiếc xe chiều. Ngày hai buổi mình em thôi thôi đi về, anh đã phụ em đi cưới vợ không một lời từ ta người yêu. Ham giàu sang anh phủ bỏ mối tình nghèo, quên kỷ niệm buổi ban đầu gặp gỡ. Giờ anh vào nhà sẽ rực rỡ, nhớ làm gì một chiếc xe làm gì. Tình mệnh đã khiến chúng mình tương hồi, cùng xuôi mình rẽ lối chia đôi. Cầm bằng như những chuyến xe đời, một trong hai đứa mình đã lỡ chuyến. Thôi em chớ tiếc thương đừng lưu luyến, hãy xem như mình là kẻ lạ xa. Một chiều nào bên chuyến xe lam, gặp gỡ phút giây phù du như giấc mộng. Giấc mơ nào rồi cũng vào quên lãng, hãy quên đi kỷ niệm ngày nào. Trên chuyến xe lam đông chiều nào, nghe nhiều bơ vơ nói niềm chua cay. Còn đâu một chuyến xe lam ngày nào mong ước vô vàng, bao nhiêu kỷ niệm giờ mình em. Lâu lắm xa rồi mình lại gặp nhau, hai đứa không còn ngày vui hôm nào. Giờ em vui bước bên ai, còn tôi lòng vẫn chưa phai, nên mối tình xưa nhiều chua cay. Em có thương gì kỷ niệm đầu tiên, hai đứa say mong một ngày nên gì. Đời anh sương gió gian nan, đời
tình đã ly tan thì thôi, mỗi kẻ mỗi nơi mỗi người mỗi ngã, chuyện tình năm cũ thôi hãy quên đi, còn nhắc làm chi cho thêm buồn thêm khổ thêm nhớ thêm thương sầu hận thêm dài. Tưởng là vĩnh biệt nhau trọn quãng đường đời, ai xui chi cho đôi mình tương hồi, cho ngỡ ngàng cho cay đắng thêm thôi, cho nụ buồn héo hắt dành môi, chuyện tình năm cũ ngỡ quên mà vẫn nhớ, gặp lại làm gì chỉ phút giây thôi, chốc nữa chia tay sầu kia càng thêm ấm. Từ đổ chia ly nát lòng bụi đó, giấm lùa sang ngang mà tan nát tâm hồn. Tưởng sẽ phôi pha mà thương nhớ khôn cùng, đêm từng đêm chắc chiêu từng kỷ niệm ngày từng ngày ôm mất nó. Tình dấu cách ngăn cũng đâu dễ gì quên, năm tháng trôi là những tháng năm dài héo hắt, em xót xa gót từng dòng nước mắt, làm ngọc đã buồn để kết chuỗi cô đơn. Hai đứa quay mặt tựa chẳng hề quên, khởi đóng cho tàn làm chi đau thêm. Bài thơ tôi viết cho tim, cầu xin thường để do biên cho chúng mình mai được. Gặp lại phút giây rồi ngày dài xa vắng, sao nỡ nhìn nhau như khách lạ bên đường. Nhớ chưa biết nhau chưa hò hẹn bao giờ, dẫu đôi ta không còn gần nhau được nữa, nhưng tình cờ gặp lại nhau đây, hãy cùng nhau dừng lại phút giây để đêm thương nhớ trúng sầu trên mắt, đón chào nhau bằng nụ cười héo hắt rồi lặng lẽ quay đi, mỗi đứa một phương trời. Nhìn bóng em đi xa dần cuối ngõ, bước nhỏ ngập ngừng như lưu luyến băng khoăn, tôi quay bước mà nghe lòng vang vang, gặp lại nhau chỉ để còn buồn hơn xa cách.
để sầu trái dài theo từng bước chân, quen tháng năm dài ôm từng phiên cô đơn. Thà lúc trước đừng bao giờ gặp gỡ, để lòng không bao giờ tự hỏi người đâu gặp gỡ làm chi. Trăm năm biết có duyên gì hay không, rồi một hôm em cất bước theo chồng em về phương đó bên người khác, tôi ở phương này lành biết bao. Trăm năm lỡ mối duyên đầu, đường ai nấy bước nỗi sầu riêng mang. Rồi sao đôi.
gặp lại nhau chỉ trong phần lùng ai buồn sao cầu à.
lòng. Ai không quên bạn, ai sầu tình chung, ai đâu lẽ lời. Ai gieo nhớ thương, ai thương anh rồi. Ai không duyên phận, ai buồn mình anh ngồi nhớ ai. Nghe tiếng đó quyến lẻ lối tìm bạn, tuổi phận bơ vơ như chim sao lạc bầy. Giọt mưa buồn hay nước mắt cô đơn, từng giọt mắng đâm đìa rơi thấm gối. Xa xa tháng đợi năm chờ, biết đến bao giờ được gọi tiếng mình ơi. Yeah.
Thank you.